Mời mọi người cùng Khoai đi đến một khu chợ có nhiều món ăn hấp dẫn, đẹp mắt và ngon nữa. Và cùng gặp những đầu bếp có cách chế biến món ăn, phục vụ món ăn vô cùng khác biệt. Thử nhìn vào trong clip, mọi người có đoán được nguyên liệu này là gì không? Rồi, mọi người đã sẵn sàng chưa? Chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua những cái hàng xếp hàng dài thiệt dài và đi xuyên qua những con hẻm nhỏ để tìm tới những nhà hàng đặc biệt và thưởng thức bữa ăn ngày hôm nay nha. Khoai đang trên một chiếc tàu điện đi đến bữa ăn sáng ngày hôm nay của chúng ta. Và chiếc tàu này vì hôm nay là sáng đầu tuần cho nên là rất là đông người và không còn chỗ đứng. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng tất cả các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Và Khoai đang ở một khu vực rất đặc biệt tên là Tsukiji, một khu vực mà hồi xưa rất nổi tiếng với cái chợ cá mà người ta đấu giá cá ngừ á vào lúc sáng sớm 4-5 giờ sáng. Hôm nay Khoai sẽ không có đi tham quan cái chợ cá đó, không phải là vì Khoai không dậy sớm nổi, mà là vì chợ cá đó người ta dọn đi chỗ khác rồi, người ta chuyển sang một cái chợ khác gần đây. Và khi người ta chuyển qua bên đó, người ta giới hạn cái khu vực mà khách tham quan có thể nhìn đó, cho nên là vô đó cũng không nhìn được gì. Thành ra là Khoai quyết định là không đi chợ cá đó mà mình sẽ đi thẳng qua cái chợ cũ bên đây để mà mình ăn sáng. Tại vì khu vực chợ cũ này hồi xưa nó bên cạnh cái chợ cá đó, cho nên nó hình thành cả mấy cái dãy mà chuyên bán đồ ăn sáng này, rồi chuyên bán sushi, sashimi các kiểu. Giờ là Khoai dẫn mọi người đi cùng Khoai nha. Chợ là một cái khu vực rộng lắm, nó gồm tới nhiều dãy nhà. Và cái mé ngoài chợ mọi người có thể nhìn thấy người ta đang xếp hàng để mua một cái món ăn. Khoai nhìn hình như là cá ngừ nướng. Chắc là Khoai cũng sẽ xếp hàng vô đi mua cùng. Đeo khẩu trang vô mọi người. Ở đây ổng có một cái bảng á, là số lượng giới hạn. Thành ra là Khoai thấy ở trên mâm nấu trên kia của ảnh chỉ còn một ít cá thôi, mà hàng đợi thì còn dài quá. Hy vọng là tới lượt mình vô thì vẫn còn cá. Thì Khoai nghĩ đông người xếp hàng là dấu hiệu của việc cái tiệm này bán đồ ăn ngon. Khoai để ý ở đây á là ảnh có tới 2 cái chảo, nhưng mà anh chỉ nấu một chảo thôi. Nhờ như vậy nên cái hàng đợi nó mới dài ra và người ta tò mò, và ảnh đã có thể thu hút được thêm 3 vị khách là Khoai và 2 đứa em Khoai. Dầu nổ lóc bóc cho nên là ảnh có một cái tấm vách kính ngăn ở đây để đừng có văng dầu của khách. Ảnh sẽ vớt những cái cặn dầu ra, sau đó sẽ lấy những cái xiên cá này. Ảnh dùng 2 cái bình ga khò, ảnh khò ở bên mép cho dầu sôi lên. Sau khi dầu sôi lên thì ảnh bắt đầu dùng cái ga khò đó, ảnh khò trực tiếp lên mặt cá luôn. Wow, dầu ở dưới nóng, lửa ở trên nóng hơn. Khi mà nhiệt độ nó lên một mức độ cao như vậy á, thì protein sẽ biến đổi và nó sẽ tạo ra những cái phân tử mùi hương đó mọi người. Đây, Khoai nghĩ đây là một cái cách để làm cho cá nó thơm hơn và nó có cái mùi hương kiểu quyến rũ hơn so với việc mình chỉ chiên hoặc là chỉ nướng bình thường. Khoai sẽ chan nước chanh vô. Sau khi nước chanh xong thì sẽ bỏ tiêu vô trong đây. Đây là bộ shimichi, rắc thêm một xíu nữa. Sao có su nhiều ớt quá vậy? Không biết. Khi mà nhìn thấy kích cỡ 2 xiên á, Khoai thấy cái xiên này bự hơn, xiên này nhỏ hơn, chứng tỏ là mình mua dựa vào may mắn của mình. Nếu may mắn mình sẽ mua được xiên bự. Cá sẽ hơi cháy xém xém đen đen ở ngoài và nó hơi vàng vàng. Thật sự là thơm xỉu luôn. Cá ngừ nó có vị mặn, nhưng mà nhai nhuyễn ra mình sẽ cảm nhận độ ngọt thịt của cá. Cá tươi cho nên nó vẫn còn từng xớ. Bạn nhìn những cái xớ thịt cá ngừ nè, ảnh không có chiên chín lắm đâu nha, ở trong nó vẫn còn màu hồng hồng và mình có thể nhìn rõ từng xớ thịt. Cái nước chanh là mình chế vô nó chua chua á, nó làm kích thích vị giác, rất là hợp với cá. Ăn cái món này Khoai lại nhớ tới cá ngừ kho khóm mà mẹ Khoai hay kho á, nhưng mà thịt cá mềm lắm, nó mềm và mọng nước chứ nó không có bị cứng hay là khô. Ngon dễ sợ luôn á. Dạ thì Khoai đi vô chợ để tìm những cái món ăn khác nữa. Chỗ Khoai đang đi chỉ là ở phía bên ngoài của chợ thôi, nhưng mà mọi người có thể nhìn thấy nhà hàng nhiều lắm. Ở đây có những cái tiệm mà người ta bán một cái tô cơm hải sản á để cho mình ăn sáng, hoặc là có những cái tiệm chuyên bán sashimi. Ở đây có cái màu cam cam ở trong đó chính là cái con nhum á, thịt của con nhum. Và trời ơi, lại một hàng dài nữa rồi mọi người. Để Su đứng xếp hàng, Khoai lên Khoai dò thám tình hình xem ở đây là bán món gì mà đông như vậy. Hình như Khoai đoán không lầm đây là một món cơm thịt hầm.
Đúng rồi, tiệm cơm Thạch Hàm này cũng nổi tiếng ở đây lắm. Và wow, vẫn là một cái style bán hàng cũ mọi người ơi. Rất nhiều khách đợi ở đây, nhưng mà các anh làm một tô cơm rất là chậm rãi. Đó là lý do khiến cho hàng đợi càng ngày càng dài thêm. Khoai nghĩ là Khoai sẽ đứng ra xếp hàng bên kia để mà mình vô mình mua cơm. Sau khoảng tầm 30 phút đợi thì cuối cùng mấy anh em Khoai cũng đã tới được cái chỗ mà kêu đồ ăn rồi. Mình sẽ dùng hình ảnh để mà order. Miso. Ok, yes, meat and tofu. Thank you so much. 1.750 yên cho 2 tô. Và mọi người sẽ thấy phía bên đây có một cái nồi thịt hầm sôi sùng sục. Bạn này bạn sẽ làm... Ủa cô chứ trời ơi. Cô này cô sẽ làm cái phần thịt của Khoai. Wow. Phía bên kia có đậu hũ cũng đã được kho riêng và sẽ được múc thịt hầm riêng. Arigatou gozaimasu. Đây là 2 tô, một tô thì có hành baro ở trên, có cơm ở phía dưới, có thịt hầm. Tô bên đây thì đơn giản hơn, thịt hầm với là nhiều hành tây và có miếng đậu hũ. Món này thì cảm giác nó cho Khoai nhớ tới Đài Loan nhiều quá. Đứng lạnh thì mọi người sẽ có một ly trà nóng có thể ủ vào tay như vậy. Giờ thì mình sẽ lại tách đũa 1/3. Anh thấy đũa này là có nguy cơ tét rồi. Cái lỡ biết chỗ này nó ác gì không? Dạ. Ý là nó cho xếp hàng ngay bàn ăn. Xếp hàng, đúng rồi, đây là bàn ăn thì người ta sẽ xếp hàng đi qua nhìn những thực khách khác ăn xong mới được vô mua. Mà người ta bán hàng cũng chậm chậm lắm, người ta cứ 1-2 phút một tô, 2 phút một tô, trong khi người ta có thể bán nhanh hơn. Chắc là do cái chỗ đứng có giới hạn cho nên là người ta sẽ canh xem khi mà trống chỗ người ta mới bán tiếp. Giờ Khoai sẽ ăn tô này trước. Ở trên đây có một cái trứng, nó sẽ còn tái tái và nó vừa lòng đào. Khi ăn thì mình sẽ cho em trứng này bể ra. Ta-da! Và nó sẽ lộ lòng đỏ dẻo dẻo ở trong. Ô, dẻo nhẹo luôn. Wow, hấp dẫn. Và mình sẽ trộn đều. Tùy mọi người có thể trộn hoặc không. Khoai thì Khoai thích trộn hơn để cho cái hành baro này nó sẽ trộn lẫn vào trong cái cơm này để nó tạo mùi thơm. Trứng đã được trộn lẫn vào trong đây. Cái này là nạm bò, xong rồi cái phần gân á nó còn sót lại, còn phần nạm nó đã tan thành thịt rồi, nó tan vào trong cái đống này rồi. Bò hầm chảy nhựa. Khi mình ăn á, mình sẽ cảm giác cái nước nó sệt sệt, béo trong miệng. Khẩu vị hơi nghiêng vào vị mặn một chút. Hành baro tươi, ăn giòn giòn, thơm. Có thấy ở trong đây có một cái cục này đó, không biết là gì. Có thể là một cái loại thạch gì đó mà người ta đã nêm gia vị rồi. Khoai sẽ ăn thử nha. Nó nhồi nhồi. Cái nhồi nhồi này giống như là phổi á mọi người. Wow. Lâu lắm rồi Khoai mới ăn phổi bò lại. Thường á ở Việt Nam mình phổi bò người ta sẽ làm phổi bò đen á. Phần lớn thịt bò ở đây người ta dùng nạm bò á. Khi thịt bò nó tan ra nó còn dính lại cái phần gân gân da da lại. Ăn nó dẻo dẻo, dai dai, thích lắm. Có mùi tương đậu trong đây. Có còn kêu thêm cái này nữa. Đậu hũ ở trong, thịt bò hầm với đầy hành tây bên ngoài. Món này thì nhìn đơn giản hơn. Wow. Đậu hũ rất là mọng và mềm. Mọi người có thể nhìn thấy miếng đậu hũ nó đàn hồi và nó tưng tưng. Đậu hũ nó mềm tan trong miệng luôn. Có vị hơi ngọt và nó gần gũi với hương vị của Việt Nam mình hơn. Trời ơi, rớt xuống mất rồi. Lạnh quá run tay luôn á. Bự quá sao anh? Không phải là quá nóng đâu mọi người.
Mà trời quá lạnh. Để mình ăn cái món ấm ấm thôi, mình có thể thở ra khói bình thường luôn. Khoai thích món này hơn món kia tại vì cái khẩu vị nó cân bằng hơn và cái đậu hũ nó giống như đậu hũ non vậy á, nó tan trong miệng và nó đúng ra đúng nín. Nhưng mà Khoai nghĩ á, nếu mà có thời gian mọi người hãy đứng đây xếp hàng, vì xếp hàng quá lâu, mất hơn 30 phút để đứng vô đó để mà mua được cái tô cơm thịt bò hầm. Khoai sẽ đi vô trong kia, Khoai sẽ ăn một cái tiệm sushi omakase. Trong đây có khoảng mười mấy 20 tiệm, như rất nhiều tiệm sushi như vậy, và mình đứng xếp hàng tiếp để ăn mọi người. Giờ thì nguyên đám sẽ cùng nhau thẳng tiến qua bên kia. Cái chợ này chắc là gọi tên là chợ xếp hàng được á, tại vì thấy cái quầy nào cũng phải xếp hàng mới có ăn. Quầy ở đây đó nè. Ở bên đây thì xếp hàng ít hơn. Bên đây thì chỉ xếp hàng có 3-4 người là được ăn rồi. Ở bên đây là bán mì. Giờ là giờ ăn hoài không no. Còn ở đây lại là mì nữa. Hình như là udon. Thôi sẽ quẹo trái đây. Mình vẫn còn đang đi vòng ngoài của chợ. Trời mưa lâm râm rồi. Mấy hôm nay thời tiết ở bên Tokyo cứ mưa suốt thôi. Ở đây mọi người sẽ thấy cô này có bán cá tươi, cá đông lạnh, các loại. Bào ngư hả? Bào ngư ngâm tương hả? Ôi cái máy nó bị flicker, nó giật giật, mọi người thông cảm nha. Mình lại đi tiếp thôi. Lại là những cái hàng xếp hàng. Ở bên Nhật đúng nghĩa là người ta đã quá quen với việc xếp hàng á. Và wow, tiệm này bán cơm nắm nổi tiếng lắm luôn nè. Mọi người sẽ nhìn thấy có nhiều loại cơm nắm ở trên. Lát nữa Khoai đi ăn sushi xong Khoai sẽ quay lại mua cơm nắm. I'm so sorry. Mình sẽ đi xuyên qua cái hàng này. Lại là những cái hàng xếp hàng luôn. Hàng bên đây cũng xếp hàng, hàng bên đây cũng xếp. Nó không đơn giản là một cái chợ bình thường, nhưng mà đây là một cái chợ cho mình nhìn thấy được cả văn hóa xếp hàng của người Nhật. Hầu như tiệm nào mình cũng phải đứng xếp hàng và đứng ở phía trước tiệm để ăn. Thành ra nếu mà bạn nào mà có đi vô chợ này, cô chú anh chị nào có vô chợ này thì phải chuẩn bị thời gian nhiều. Tại vì cái thời gian xếp hàng một tiệm mất 15 cho tới 30 phút rồi. Chợ này thì mở vào lúc 6-7 giờ sáng đã có những cái quầy mở ra để bán đồ ăn cho mình ăn rồi. Trước kia thì có một cái chợ cá gần đây chuyên đấu giá cá ngừ. Đó là lý do vì sao xung quanh đây toàn là hải sản, toàn là cá ngừ và mấy cái nhà hàng bán sushi. Nhưng mà sau khi cái chợ đấu giá cá ngừ đã được dời qua cái chợ bên kia thì khu chợ bên đây vẫn tiếp tục hoạt động. Nó giống như thành một cái địa điểm du lịch vì đã tập trung rất là nhiều hàng quán. Cứ thế mà nơi đây vẫn cứ được duy trì và được nhiều khách du lịch tới đây. Giờ thì mình sẽ đi vô một cái hẻm nhỏ. Cái hẻm trong đây sẽ có một cái tiệm sushi cũng nhỏ, nhưng mà số lượng người chờ sẽ đông. 11 giờ mới mở cửa. Giờ 10 giờ 17 phút là còn tới 40 phút nữa. Mình có thể nhìn thấy ở phía trong có khoảng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cái ghế. Và chú đang chuẩn bị các thứ để lát nữa mở cửa. Ngon quá, đầu tiên luôn anh. Lần đầu tiên cho cuộc đời hả? Lần đầu tiên khi đến Nhật mình được đứng ở cái hàng đầu tiên. Okay, arigatou gozaimasu. Thank you. Dù sao thì mình 3 people. Yeah, mình vô đợt đầu được rồi. Cuối cùng thì mấy anh em Khoai cũng đã được vô đợt đầu tiên. Và sau lưng mình mới 5 phút thôi đã có thêm 5 vị khách đến và xếp hàng chung. Còn khoảng 40 phút nữa cửa hiệu mới mở cửa ra. Bây giờ anh đầu bếp anh đang mời những vị khách sau nữa quay lại sau, tại vì hiện tại cái nhóm đầu tiên đã đủ. Phía sau mọi người sẽ thấy rất là nhiều người cũng đang đến và xếp hàng, và mọi người đang quay rời đi. Chắc là người ta rời đi đợi đợt sau vô để xếp hàng lại. 8 chỗ thôi. Nếu mà mọi người đã từng ăn mì ramen ở khu mà Lê Thánh Tôn ở quận 1 Sài Gòn á, thì mọi người sẽ biết được cái việc mà những cái tiệm người Nhật người ta mở cửa đúng giờ như thế nào. Đúng giờ theo ý của Khoai ở đây có nghĩa là người ta sẽ mở không sớm hơn và cũng không trễ hơn cái giờ mở cửa. Bây giờ ghép nhạc Tết mưa quá nên là mấy anh em đang chùm, đây là cái áo ống lợ cởi ra hai đứa cùng đội. Tới giờ mình được vô ăn rồi mọi người. Anh sẽ có cái chai xịt cồn và anh kiểm tra nhiệt độ. Rồi còn khoảng 5 phút nữa thôi là tới lượt chúng ta vô ăn. Không sao đâu. Arigatou gozaimasu. お次12時40分前後のご案内ですね。お待ちいただいて、はい。
Và phía bên đây Khoa thấy chú đã làm sẵn 8 phần ăn, đó là trứng chiên. Chú sẽ đưa trước món đầu tiên, vừa mới bước vô quán luôn. Không vô quán mọi người có thể nhìn nè, một vòng là hết rồi đó. Đủ cho 8 người ngồi. Trong tiệm thì chú có trang trí cái tấm hình mà cái chợ lúc xưa á, chợ đấu giá cá ngừ. 2 oolong tea and 1 cola. Okay. Oolong tea, two. Yes. One cola. Yes. Okay. Arigatou gozaimasu. Chú có 3 set. Và chúng ta sẽ có 4.500, 6.500, 8.500. Chớ rồi tiếng Nhật không mà tiêu rồi. Khi mà ngồi đây mình có thể được nhìn thấy chú này chế biến từng món ăn cho mình. Chú đang lấy cá ra. Nigiri đầu tiên mà Khoai được ăn trong tiệm chính là cá bơn. Cá bơn thì Khoai không thích lắm khi mà ăn sống. Nhưng mà nếu chiếu theo nguyên tắc ăn những món cá có vị nhạt nhất đến đậm nhất thì bắt đầu bằng cá bơn cũng hợp lý. Tất nhiên nếu mà nhai kỹ thì thịt cá bơn khi ăn sống cũng có vị ngọt và béo nhẹ. Nhưng mà kết cấu thịt của nó thì sẽ hơi sần sật. Khoai thì Khoai cạn lời với con cá này cho nên là mình bỏ qua nha. Và em cá thứ hai này chính là cá hố. Chú sẽ khè cho phần da nó cháy xém. Thêm lên đây một chút xíu vị chua của chanh vàng và một chút muối. Thank you so much. Tất cả những món ăn ở đây á, chú đều có gia vị đầy đủ rồi, cho nên là mình không cần phải là chấm wasabi hay tương nữa. Vị chua và vị mặn sẽ được cảm nhận đầu tiên. Cái miếng cá đầu tiên hầu như nó không có cái vị gì nổi bật, nhưng mà miếng cá thứ hai nó có vị chua và vị mặn, nó làm kích thích vị giác. Phải đoán là hai miếng cá này chính là giống như mỡ màng á. Thường ăn sushi người ta sẽ cho mình ăn những loại cá có vị nhạt nhất cho tới có cái vị đậm dần. Và hai cái phần cá mình ăn vừa rồi là loại cá trắng ít hương vị nhất. Thịt cá này khi mình nhai kỹ thì mình vẫn cảm giác được một xíu vị béo nó tỏa ra, nhưng mà không hề hôi. Khoa sẽ ăn thêm một xíu gừng. Ăn một xíu gừng ngâm chua ở giữa hai loại cá khác nhau để nó giúp khử đi cái mùi cá lúc trước. Nhưng mà tay của Khoa nè, Khoa đứng ở ngoài trời lạnh đó. Hiện tại tay Khoa không cầm được đũa nữa, khi mà Khoa gấp á thì cái đũa nó cứ bị nó không có được chính xác, nên mọi người thông cảm nha. Món tiếp theo chính là sò điệp. It's from Hokkaido? No, Iwate. Iwate. Sò điệp chú nó ở Iwate và chú lại lấy cơm ở trong kia ra và nắm lại thành cái nigiri. Mọi người sẽ thấy chú để cái miếng sò điệp lên tay và chú lắc qua lắc lại. Khi mà chú nắm với phần cơm, chú sẽ dùng lực tay nắm lại cho cơm và phần sò điệp dính lại với nhau. Lại là một xíu chanh. Nhưng cái phần này nó khác cái lúc nãy là chanh này là chanh có màu xanh, lá cây. Là chanh lime ở Việt Nam mình hay xài đó. Thì cái lớp vỏ nó sẽ có vị the và đắng hơn. Mọi người có thể nhìn thấy từng tinh thể muối nằm ở phía trên miếng sò điệp. Miếng sò điệp rất là dày và được cắt rất là đẹp mắt. Ta sẽ gấp lên. Phần cơm vẫn là rất ít ở dưới. Sò điệp nó giòn. Ngon. Miếng sò điệp này xuất sắc. Các bạn có thể cảm nhận được từng thớ sò điệp và độ tươi của nó. Miếng sò điệp này là một sự nâng cấp so với hai miếng trước luôn á. Có một xíu cái mùi vỏ chanh. Mọi người khi thấy chú vắt chanh á, chú lật cái vỏ chanh ám sát vào trong cái miếng sò điệp. Và chanh này là chanh xanh chứ không phải là chanh vàng. Chanh xanh nó sẽ có một vị nhẫn nhẫn nhẹ và mùi thơm của tinh dầu. Tiếp theo là cá ngừ. Cá ngừ chính là đặc sản của khu chợ này. Mọi người thấy chú có một cái túi nước không? Có thể đó là túi nước ấm để giữ ấm cái cơm. Lấy cá bên tay trái, cơm bên tay phải, lật qua lật lại. Một xíu wasabi nằm ở chính giữa miếng cá và cơm và dùng lực vừa phải nắm lại. Chú làm rất là nhanh. Đây, 3 phần của ba anh em Khoai. Chú phết một xíu nước tương lên trên cùng. Arigatou gozaimasu. Mỗi miếng nigiri ở đây nó nhỏ hơn so với bình thường đó mọi người. Khi có thấy chú dùng lực nhiều hơn nên nhìn nó ốm hơn. Cái điều mà Khoai cảm thấy không hợp nhất với Khoai trong tiệm này chính là phần cơm. Cái vị chua của giấm quá nổi bật. Thịt cá ngừ bùi, ít béo,
Thơm. Chú đang đếm từng miếng nhum lại. Thường á, mùa này chính là mùa đông, thì là cái mùa mà con nhum nó có thịt ngon nhất. Chú nắm cơm bên tay sẵn, xong rồi chú qua đây chú sẽ đếm từng miếng nhum là một, đặt lên trên cơm. Và chú không phải là cứ để lên đâu nha, chú sẽ xếp so le cho nó thành caro á. Nó sẽ xếp so le giống như là mình đang thắt bính từng miếng thịt nhum lên miếng cơm của mình vậy. Và wasabi sẽ được để lên trên mặt. Một xíu nước tương sẽ được rưới lên. Và đây, đẹp quá ha. Chú xếp so le nha, chứ không phải là cứ đặt lên trên không đâu. Mùi nước tương, tại vì chú rưới nước tương lên trên cùng. Nhum nó béo, nó tan trong miệng luôn. Thịt nhum cũng ngọt nữa. Mùa này là mùa đông. Nếu mà mọi người để ý á, thì nhum ở Nhật Bản được ưa chuộng nhất vào mùa đông. Thì khi mùa lạnh đó, mấy em nhum nó mập, cái gạch như cái phần cam cam thịt của nhum á, nó sẽ nhiều hơn và nó béo hơn bình thường. Món tiếp theo, sò long. Mọi người sẽ nhìn thấy chú tỉa con sò long thành hình cánh bướm, rất đặc trưng. Chú đập cái con sò long xuống một cái chẹp luôn á. Chú bạo lực với em đó quá vậy. Lại là một xíu nước tương lên trên, giống như cái cánh con bướm hoặc cánh hoa ha. Mình sẽ gắp lên. Mình sẽ không cảm nhận được vị tanh đâu. Sushi sò long luôn luôn không làm khoai thất vọng, giòn ngọt và có một xíu cái độ nhớt nhẹ của sò long. Sò long nó khác sò đỏ ở một chỗ, hai con đều ngọt, nhưng sò long nó giòn và nó ít cái độ dai hơn so với sò đỏ. Cái động tác đập mạnh đó chính là giúp cho cái con sò long đã được tỉa bông nó cong lại để nhìn nó giống cái cánh bướm hoặc là cái bông hoa hơn. Miso. Thank you. Đây là một cái loại tôm nhỏ. Trong cái dĩa này chú đã sơ chế và chú gắp từng miếng thịt tôm lên để lên trên cái cơm nấm. Tôm này đã được lọc kỹ và chỉ toàn là thịt tôm thôi. Chú dùng muối để làm vị mặn chứ không phải là nước tương. Tôm, mùi của tôm tươi nó không bị lấn át bởi mùi nước tương. Và tiếp theo sau đây chính là một món ăn vô cùng đặc biệt và được chờ đợi từ đầu tới bây giờ. Đó chính là món, mọi người có đoán được không? Cái màu trắng ngà ngà. Đây là tinh hoàng của cá tuyết mọi người ơi. Là một trong những cái món sashimi rất nổi tiếng ở Nhật. Và chú dùng cái khò để mà khò cho nó cháy xém đi. Khoai ngồi đây thôi, Khoai vẫn nghe được cái mùi cá đã được khò nướng ra. This is Sirako. Sirako. Oh. Before baby. Lại là muối. Very clean. Và mọi người nhìn bên ngoài, nó có một cái màu trắng kem và đã được cháy xém bởi lửa. Nhìn đến lúc nó còn sống thì mọi người sẽ cảm giác nó giống như là tủy hoặc là não vậy á. Món này thì rất là nổi tiếng ở Nhật. Và bây giờ Khoa sẽ ăn nha. Wow, nó béo một cách xuất sắc luôn. Béo ngậy trong miệng. Có một xíu vị chua của chanh và muối ở bên trên. Mọi người để ý là cái món này mà càng ngon á, càng đặc biệt á, thì chú sẽ không dùng nước tương mà chú dùng muối thôi, để cho mình cảm nhận được cái hương vị và mùi vị của cái món ăn đó. Wow, nuốt rồi nhưng mà vị béo vẫn còn đọng trong miệng. Và khi chú khò lửa làm cho cái mùi hương của cái tinh hoàng cá tuyết này nó thơm hơn một chút và nó nồng nàn hơn. Món này cũng hơi ngại, nhưng mà vì là đặc sản nên nếu mà mọi người có dịp thì nhớ qua Nhật để ăn thử nha. Cái tinh hoàng cá tuyết nó quá là hương vị đặc trưng cho nên Khoa phải ăn miếng gừng ngay lập tức.
Ở đây người ta có cho mình một cái chén súp miso. Chén súp cũng đơn giản thôi. Ở phía trong đây có một xíu cải và cái tương đậu được nấu cùng, và một xíu cà rốt, rau củ. Tay khoai lạnh á, hồi nãy run luôn, không cầm được đũa luôn. Mà vô đây ngồi hồi khoảng 20 phút sau thì tay khoai mới trở lại bình thường. Thơm mùi cá khô. Một cái hộp đặc biệt. Khoa nghĩ cá ngừ này là phần 6.500 Yên. Nhưng đặc biệt đây là bụng cá ngừ. Phần béo của cá ngừ này thì sẽ được dành cho suất 8.500 Yên. Mọi người sẽ thấy xen lẫn ở trong cái lớp thịt cá ngừ chính là lớp mỡ cá ngừ trắng trắng. Hấp dẫn quá. Khi mà để gần với lại miếng thịt cá ngừ bình thường vào phần bụng cá ngừ á, thì mọi người sẽ thấy có hai màu khác nhau. Phần bụng nó béo hơn và nó đắt tiền hơn. Lại là cơm. Mọi người có thể nhìn đây, bóng xỉu và có những cái vân mỡ đang xen. Cơm của chú á, có một xíu tương rồi, vẫn là cái vị chua nhẹ của thịt cá ngừ đặc trưng, béo, thơm, không hề tanh. Cá ngừ thì nó sẽ có hơi dai một chút, cái thớ thịt của nó, chứ nó không có phải là mềm giống như là cá hồi. Đây là thịt lương đã được hấp và chú sẽ cắt ra để lên trên đây. Một xíu muối lên trên. Thịt lương khi mà khò, và chú khò là khò cái phần da chứ không phải khò bằng thịt, nên cái phần da nó có lớp mỡ nhỏ nhỏ ở dưới da, lớp mỡ mỏng ở dưới da của lương á, nó sẽ nóng lên và nó bốc mùi thơm. Coi cắn cái hột muối nó bị mặn nhưng mà không sao. Thịt lương mềm, béo, có vị ngọt. Khoa nghĩ là chú đã ướp cái lương này với một ít đường rồi, nó hơi ngọt. Khoa nghĩ là cái nigiri sushi lương này là cái cuốn nãy giờ bị kỳ nhất á, vì thứ nhất là phải cắn trúng một cái hột muối báo lớn do chú rắc á, thứ hai là ăn trúng cái xương của thịt lương, thành ra hơi bị xui ngay chỗ đó. Chú lấy một cái miếng rong biển ra để làm cái phần cuộn rong biển, một xíu cơm, xong rồi cá ngừ đã được cắt nhỏ. Chú bỏ một xíu wasabi vô, cá ngừ cắt nhỏ, xong rồi cuộn lại thành hình cái nón và đưa cho mấy đứa em khoai ăn. From Hokkaido. Yeah. Trứng, arigatou gozaimasu. Trứng cá hồi đến từ vùng Hokkaido. Cụm đi, xu ăn mất tiêu hả? Nó ăn nhanh thiệt. 2, 3, vô. Trứng cá hồi nó mặn, béo, cái lớp rong biển ở bên ngoài á nó giòn và nó thơm mùi rong biển nữa. Nhưng mà ăn tới cuốn này là thấy hơi lưng bụng rồi đúng không? Ăn mỗi thứ một chút nhưng mà cảm thấy bụng nó lưng rồi á. Yeah, thank you. Và cái cuốn lúc nãy là cái cuốn kết thúc bữa ăn ngày hôm nay của mấy anh em khoai, và người ta sẽ có một ly trà matcha. Kết thúc bữa ăn bằng một ly trà nóng. Bây giờ Khoai sẽ ăn cái phần cuối cùng của Khoai, đó là miếng trứng. Giờ nãy chú cho mình ăn lần đầu tiên, khai vị là cái món đầu tiên mà quên ăn. Quyết định thôi để cuối cùng luôn, tại vì ăn giữa chừng mất công nó xen lẫn vào trong cái thứ tự món ăn mà chú đưa ra. Ở trên cái ly uống trà sẽ in hình và tên gọi của mấy em cá làm sashimi hoặc là làm nigiri. Cá tai nè là cá hồng nè, con nhum nè, con tôm nè, con cá bơn là con cá Khoai ghét nhất trong tất cả các loại cá ăn sống. Hôm nào mình phải đi ăn con này nè, cá nóc, một trong những đặc sản. Bây giờ là 11 giờ 57 phút, là gần 1 tiếng đồng hồ. Bữa ăn kéo dài 1 tiếng đồng hồ đã hoàn thành. Bây giờ thì Khoai sẽ đi ra khỏi tiệm để cho chú tiếp khách tiếp theo. Mọi người ơi, Khoai nhìn thấy ở phía bên ngoài có rất là nhiều vị khách đang đứng đợi. Cứ 8 người 1 tiếng đồng hồ thì hàng đợi mà mười mấy 20 mấy người chắc phải đợi tới 2-3 tiếng luôn á. Arigatou gozaimasu, thank you so much.
Và hàng đợi của chúng ta, Khoai ra đây Khoai quay lại cho mọi người coi chung Khoai nha. Hàng đợi của chúng ta bên ngoài chắc là đang là mười mấy vị khách. Thật ra lúc nào cũng vậy, có một cái anh nhân viên ảnh sẽ ra nói với các vị khách đợi bên ngoài là một lần chỉ phục vụ được 8 người trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Nếu mà mọi người mà muốn đến đây ăn á thì có thể tới sớm giống như Khoai tầm 10 giờ 15 phút và mình đợi tới khoảng 11 giờ. Rồi quán mở cửa là vô ăn là vừa. Ở trong cái khu chợ này có rất là nhiều tiệm sushi kiểu như vậy. Và người ta cho mình ăn kiểu omakase, từng miếng một và mình sẽ phải đợi và được nhìn thấy cách đầu bếp làm trước mặt mình. Nếu mà bà con cô bác có đi qua Nhật chơi thì có thể thử một lần trải nghiệm cảm giác ăn omakase ở những cái nhà hàng nho nhỏ 7, 8, 9, 10 thực khách như vậy. Thì Khoai thấy nó khá thú vị. Và dù là giá nó sẽ hơi cao một chút so với những cái tiệm sushi bình thường, nhưng mà nó đáng để trải nghiệm một lần. Giờ thì Khoai với mấy đứa em sẽ cùng nhau về lại khách sạn, soạn đồ, trả phòng khách sạn và đi thẳng ra sân bay. Chiều nay 4 giờ rưỡi Khoai sẽ bay về Việt Nam. Hẹn gặp lại mọi người ở chuyến du lịch tiếp theo. Hy vọng một ngày nào đó gần nhất Khoai có thể quay lại Nhật Bản để mà ngắm hoa anh đào nở chẳng hạn. Cảm ơn mọi người đã coi tới đây. Bye bye, hẹn gặp lại. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.